Triệu Lệ Dĩnh đã càn quét 3 giải thưởng lớn, vươn lên dẫn đầu một cách áp đảo. Phùng Thiệu Phong, 47 tuổi, đã bật khóc trước công chúng khi nói về con trai mình, chỉ nhận ra 3 năm sau đó rằng ông đã thực sự sáng suốt như thế nào về cuộc hôn nhân kết thúc vội vã của mình. Tháng 10 năm 2024 tại Trường Sa, Triệu Lệ Dĩnh đã giành giải Kim Ưng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn trong phim Gió thổi nửa mùa hè, chính thức khẳng định cô đã thu thập được tất cả các giải thưởng cao nhất dành cho phim truyền hình trong nước. Ẩn dưới mẩu tin vui lan truyền chóng mặt trên mạng, cái tên Phùng Thiệu Phong lại xuất hiện một cách không thể tránh khỏi. Chỉ vài tháng trước, tại buổi ra mắt phim Chim sẻ phía sau, người đàn ông 47 tuổi này đã đỏ mắt, nghẹn ngào và rơi nước mắt nhiều lần khi nói về cậu con trai 5 tuổi của mình. Một người quyết đoán và tàn nhẫn trong thế giới danh vọng và tiền tài, giành được giải thưởng Phi Thiên, giải Kim Ưng và giải Bách Hoa trong cùng một năm, trở thành một nữ diễn viên hàng đầu. Người kia thường xuyên bị bắt gặp ăn tối với bạn bè trong các bức ảnh của paparazzi, thậm chí còn bị chụp ảnh cùng một người bạn nữ mới tại một cửa hàng độ xe đua, sống một cuộc sống trung niên hoàn toàn theo ý mình. Đây khó có thể là lời mở đầu cho tin đồn tái hôn. Chỉ khi xem xét diễn biến cuộc sống của họ trong 3 năm qua, người ta mới có thể nhận ra rằng động lực thực sự đằng sau sự chia ly của họ không phải là một cuộc xung đột mẹ chồng, con dâu vô lý nào đó, mà là một cơ chế sinh tồn xã hội cực kỳ tàn nhẫn mà ít người có thể nhìn thấu. Một cách đây không lâu, một video ngắn có tiêu đề Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lặng lẽ tái hôn đã lan truyền rộng rãi trên nhiều nền tảng. Hai người được nhìn thấy cùng nhau đi du lịch với con của họ, cư xử rất tự nhiên. Vô số người chứng kiến, háo hức được chứng kiến sự hòa giải sau khi mối quan hệ tan vỡ, ngay lập tức đã vô cùng phấn khích, thậm chí một số người còn lan truyền những tin đồn thất thiệt rằng Triệu Lệ Dĩnh đang mang thai đứa con thứ hai, điều đó hoàn toàn vô lý. Hai người gặp nhau lần đó chỉ đơn giản là để cùng đưa con đến một hoạt động dành cho cha mẹ và con cái. Sau buổi lễ, mọi người ra về mà không có thêm lời chào hỏi xã giao nào. Những tin đồn vô căn cứ về việc hòa giải đã hoàn toàn che khuất sự bất đồng thực sự nhất giữa hai người 3 năm sau khi họ ly hôn. Năm 2024 chắc chắn sẽ là một năm bước ngoặt trong sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh. Cô đã giành giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bách Hoa lần thứ 37 cho vai diễn Hao Siêu Ping, một người mẹ câm điếc phải chịu nhiều đau khổ nhưng vẫn chiến đấu hết mình để bảo vệ con gái trong bộ phim Điều 20. Vài tháng sau, cô đứng trên bục nhận giải thưởng Fashion và giải thưởng Kim Ưng. Cô ấy không chuẩn bị bài phát biểu nhận giải tại lễ trao giải Fashion. Cô nghẹn ngào khi trích dẫn một câu thoại trong vở kịch Tôi không bao giờ ước ao, bởi vì mọi việc không phải lúc nào cũng diễn ra theo kế hoạch. Hôm nay điều ước của tôi đã thành hiện thực. Đây không chỉ đơn thuần là một bộ sưu tập cúp, từ He Sifu, một cô gái thôn quê trong Hạnh phúc vạn gia đình, đến Subansia, một nữ lãnh đạo đầy tham vọng trong Gió nửa mùa hè, rồi đến các bộ phim Con đường lửa và Trái tim Thanh Yến. Cô ấy đã hoàn toàn rũ bỏ được cái mác diễn viên phim cổ trang gắn liền với mình thời kỳ đầu sự nghiệp. Cô ấy chủ động cắt giảm nhiều hoạt động quảng cáo, ngừng cập nhật mạng xã hội và dành toàn tâm toàn ý cho việc quay phim. Cuộc chia ly đầy rủi ro này đã mang đến những tổn thất rất lớn do quá trình thử nghiệm và sai sót, đưa cô lên đỉnh cao của làng diễn viên trong nước. Phùng Thiệu Phong lại đi theo hướng hoàn toàn ngược lại. Ông ấy vẫn đang tiếp tục đóng phim, và số lượng tác phẩm của ông ấy vẫn tương đối ổn định. Thái độ tổng thể của người đó trở nên hướng nội hơn. Vào tháng 4 năm 2024, tại buổi ra mắt phim Chim sẻ ở phía sau, Phùng Thiệu Phong, người thường giữ vẻ nghiêm nghị và rất chú trọng hình ảnh, đã không kiềm chế được cảm xúc của mình một cách hiếm thấy. Khi nói về cậu con trai 5 tuổi của mình, mắt anh ấy rưng rưng nước mắt.
Trước toàn bộ giới truyền thông, anh ấy thẳng thắn thừa nhận rằng khi đến một độ tuổi nhất định, anh ấy nhận ra rằng mối liên kết giữa anh ấy và con trai chính là thành công lớn nhất. Đến tháng 6 năm 2025, Phùng Thiệu Phong trông thậm chí còn thoải mái hơn trong những bức ảnh của các tay săn ảnh. Anh ta bị chụp ảnh khi đang dẫn một người bạn nữ mới đến buổi tụ tập của bạn bè, rồi lái xe đến cửa hàng đậu xe của Han Han, nơi người phụ nữ đang trò chuyện thân mật với bạn bè của mình. Anh ấy không còn bám víu vào vẻ ngoài của một nam diễn viên hoàn hảo dưới ánh đèn sân khấu nữa. Ông ấy đã lui về cuộc sống của một người đàn ông trung niên, cần có bạn bè và tận hưởng những điều bình dị thường nhật. 002 sự thay đổi hoàn toàn về hướng đi này đã được báo trước ngay từ khi họ còn kết hôn. Khi đó, cuộc chia tay của họ không có những cảnh tượng kịch tính về ngoại tình hay cãi vã công khai. Nếu gạt bỏ hào quang của người nổi tiếng, đây sẽ là một cuộc xung đột điển hình giữa các cơ chế phòng vệ sinh tồn. Phùng Thiệu Phong sinh ra ở Thượng Hải trong một gia đình khá giả. Anh ta có một con đường thuận lợi để trở thành người ưu tú từ khi còn trẻ, và cuộc sống êm đềm này đã hình thành nên những đặc điểm cực kỳ nhạy bén nhưng cũng dễ tự hủy, hoại bản thân của anh ta. Anh ta cần một giá trị cảm xúc cực kỳ cao để củng cố lập trường của mình. Trong những cuộc phỏng vấn đầu tiên, ông không hề cố gắng che giấu sự yếu đuối của mình. Khi gặp khó khăn hoặc cảm thấy căng thẳng trong quá trình quay phim, anh ấy sẽ về nhà và khóc thật thoải mái. Anh ấy cần người bạn đời của mình dừng lại, an ủi và quan tâm đến anh ấy. Quá trình trưởng thành của Triệu Lệ Dĩnh thực sự là một trải nghiệm đầy gian khổ. Sinh ra tại một vùng nông thôn ở Lang Phang, tỉnh Hà Bắc, anh tốt nghiệp trường dạy nghề, từng phát tờ rơi, làm việc trong lĩnh vực bán hàng và trải qua 7 năm làm diễn viên quần chúng tại Hendian One Studio trước khi cuối cùng nhận được một vai diễn tử tế. Trong thế giới của danh vọng và tiền tài, nơi người ta vô cùng khúm núm trước kẻ quyền lực và khinh miệt kẻ yếu, nước mắt là thứ vô dụng nhất. Bản năng sinh tồn đã buộc cô phải phát triển một cơ chế hoàn toàn lý trí để vượt qua khó khăn. Khi gặp vấn đề, hãy đánh giá ngay lập tức, nhanh chóng gạt bỏ cảm xúc và tìm ra giải pháp. Khi một chàng trai trẻ ở Thượng Hải cần được an ủi về mặt cảm xúc gặp một người phụ nữ cứng đầu ở Hà Bắc, người luôn khăng khăng tự mình giải quyết vấn đề, sự hiểu lầm này có thể dẫn đến hậu quả chết người. Nếu Phùng Thiệu Phong bị oan ức bên ngoài và về nhà tâm sự với cô ấy, phản ứng đầu tiên của Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn sẽ không phải là đưa khăn giấy cho anh ấy và ôm anh ấy. Cô ấy sẽ bình tĩnh giúp anh ấy phân tích những ưu điểm và nhược điểm, đồng thời chỉ ra bước tiếp theo nên làm gì. Phùng Thiệu Phong từng nói đùa trên một chương trình rằng khi gặp chuyện không vui, anh ấy sẽ khóc nức nở ở nhà. Còn Triệu Lệ Dĩnh chỉ lặng lẽ nhìn anh ấy khóc rồi để anh ấy đi gặp các con sau khi khóc xong. Đây chính xác là điều mà Phùng Thiệu Phong cảm thấy khó chịu nhất. Anh cảm thấy vợ mình không đủ dịu dàng và không quan tâm đến anh đủ nhiều. Câu hỏi nổi tiếng đầy trăn trở đó, em có thực sự thích anh, hay chỉ ở bên anh để kết hôn, chính là sự bộc lộ tột cùng của sự bất an này. 003 đây không chỉ là vấn đề xung đột tính cách. Đây là một cuộc đấu tranh đầy cam go về khả năng phục hồi trước những thử thách của cuộc sống. Sự tự tin của Phùng Thiệu Phong bắt nguồn từ khả năng rút lui và phòng thủ của anh ta. Ngay cả khi sự nghiệp của anh ấy gặp khó khăn, anh ấy vẫn có một gia đình giàu có hỗ trợ và đủ điều kiện để trở về Thượng Hải sống một cuộc sống ổn định. Anh ấy chuyển sự chú ý vào bên trong, tìm kiếm sự an ủi về mặt cảm xúc trong gia đình, con cái và mối quan hệ mới của mình. Đây là một sự tiến hóa vô cùng hợp lý và tự nhiên. Triệu Lệ Dĩnh không còn đường thoát, phía sau cô là một vách đá. Ngay cả sau khi đạt đến đỉnh cao, nỗi lo lắng sâu sắc về sự sống còn vẫn thúc đẩy cô ấy tiến về phía trước không ngừng nghỉ. Cơ chế loại bỏ diễn viên trong ngành điện ảnh và truyền hình Trung Quốc vô cùng khắt khe. So sánh trực tiếp với các nữ diễn viên khác trong cùng nhóm 85 Flower sẽ cho thấy con đường này khó khăn đến mức nào.
nỗ lực thay đổi hình tượng của Dương Mịch trong bộ phim Harbin 1944 đã gây ra làn sóng tranh cãi xung quanh khả năng diễn xuất của cô. Tang Yan đã lấy lại danh tiếng với Hoa Thượng Hải, một dự án mà cô đã dành 3 năm để phát triển, giúp cô nhận được đề cử giải Fashion nhưng vẫn thua Triệu Lệ Dĩnh với Gió thổi giữa mùa hè. Nhiều người cùng trang lứa với họ vẫn đang mắc kẹt trong các bộ phim cổ trang và phim thần tượng, dựa vào người hâm mộ để kiểm soát bình luận trực tuyến nhằm duy trì sự nổi tiếng. Triệu Lệ Dĩnh hiểu rõ rằng sắc đẹp rồi sẽ tàn phai và sự nổi tiếng rồi sẽ phản tác dụng. Chỉ những người hoàn toàn không thể thay thế mới có thể tồn tại trong ngành công nghiệp cạnh tranh khốc liệt này. Cô ta thể hiện tham vọng một cách công khai và sự tàn nhẫn đã ăn sâu vào bản chất. Sau khi ly hôn, cô ấy đã có thể ngay lập tức gạt bỏ mọi tổn thương về mặt cảm xúc và lao mình vào hết dự án đầy thử thách này đến dự án khác. Cô ấy đã dồn toàn bộ năng lượng cảm xúc lẽ ra dành cho cuộc hôn nhân của mình vào việc nuôi, dưỡng và tạo ra những nhân vật phức tạp. Đối với cô ấy, hôn nhân giống như một trải nghiệm cần trải nghiệm ở một giai đoạn nhất định trong cuộc đời. Sau khi dùng thử, tôi thấy nó không phù hợp, nó không những không giúp ích gì mà còn làm tiêu hao năng lượng cốt lõi của tôi. Cô ấy nhấn nút dừng ngay lập tức. 004 nhìn lại những lựa chọn mà cả hai đã đưa ra, thực chất đó là sự đảo ngược hoàn toàn các vai trò giới tính truyền thống. Trước đây, người ta thường tin rằng một khi phụ nữ kết hôn và có con, họ sẽ dần chuyển sự chú ý sang gia đình và khao khát sự bảo vệ từ người bạn đời. Ngược lại, đàn ông cần mở rộng phạm vi ảnh hưởng của mình trong khi vẫn duy trì sự kiềm chế và sức mạnh về mặt cảm xúc. Cặp đôi cũ này đã hoàn toàn đảo ngược tình thế. Triệu Lệ Dĩnh cầm giáo lên, trở thành người cha mẫu mực chiến đấu ngoài thế giới mà không bị cảm xúc chi phối. Cô ấy điềm tĩnh, tự giác và có mục tiêu rõ ràng. Phùng Thiệu Phong đã rũ bỏ gánh nặng của mình và hóa thân vào vai một người mẹ rơi nước mắt vì con mình trước ống kính và tìm kiếm sự hỗ trợ về mặt tinh thần trong cuộc sống đời thường. Anh ấy hiền lành, nhạy cảm và cần dựa vào người khác. Không có đúng hay sai, đơn giản là họ đang làm theo bản năng sinh tồn cơ bản nhất của mình, áp dụng vào phạm vi cuộc sống của chính họ. Việc cưỡng ép hai người có cơ chế hoạt động hoàn toàn khác nhau lại với nhau chắc chắn sẽ dẫn đến một cuộc giằng co gây hao mòn lẫn nhau. Không ai làm điều gì sai trái với ai trong mối quan hệ này. Đối với cả hai người, việc ly hôn là một hành động tự bảo vệ bản thân vô cùng chính xác. Không khí của kỷ nguyên 005 đang dần thay đổi một cách âm thầm. Chiêu trò cũ rích là thổi phồng mối quan hệ và tạo dựng hình ảnh cặp đôi yêu thương nhau để kiếm lời không còn hiệu quả nữa. Công chúng ngày càng chấp nhận và đánh giá cao những người phụ nữ dám chấm dứt những mối quan hệ không phù hợp và tự mình vươn lên đỉnh cao. Những giải thưởng danh giá mà Triệu Lệ Dĩnh đã giành được không chỉ là minh chứng cho tài năng diễn xuất của cô, mà còn là lời khen ngợi cao nhất từ thời đại dành cho những lựa chọn của một người phụ nữ độc lập như vậy. Tên của cô ấy giờ không còn thuộc về bất cứ ai nữa. Phùng Thiệu Phong cũng đã tìm thấy vùng an toàn của riêng mình. Anh ấy không còn phải đối mặt với một người cộng sự luôn căng thẳng và liên tục tiến về phía trước, mà có thể thoải mái trò chuyện và cười đùa với bạn bè bên cạnh cửa hàng xe đua. Sau khi trải qua quá trình thử và sai, tất cả họ đều quay trở lại con đường mà lẽ ra họ nên đi.